Phóng lên mây như là tàu con thoi, cuốn em bay hết màu son môi. Để ta không phải sầu đơn côi, bởi vì chúng ta không muốn ai phải cô đơn. Giống như cái cách em thường tô son, nếu em không muốn mình khổ hơn, anh có thứ để bôi trơn. Chúng ta luôn đắng cay và quấy